Chào mọi người, tôi là Glenn, và tôi sẽ kể cho các bạn nghe những cách mà AI đang giúp đỡ thế giới. Vậy bạn sẽ làm gì nếu bạn có thể thay đổi một điều về thế giới mà chúng ta đang sống? Bạn sẽ mua cho mình một vé số chứ? Bạn sẽ cải thiện cuộc sống của bạn bè và gia đình mình chứ? Có lẽ thay đổi mọi thứ về chính hành tinh này. Vậy điều tôi sẽ làm là, tôi sẽ bắt đầu giải quyết một số vấn đề của thế giới. Vậy là một chủng tộc người, chúng ta đã đối mặt với rất nhiều vấn đề trong suốt lịch sử. Và gần đây, rất nhiều vấn đề trong số này đã trở nên trầm trọng hơn do công nghiệp hóa, dân số quá đông và bản thân công nghệ. Vậy một trong những vấn đề lớn nhất chúng ta phải đối mặt là biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu là do lượng khí CO2 thải quá mức vào khí quyển từ quá trình công nghiệp hóa, bắt đầu từ 100 năm trước. Nó đang gây ra hiệu ứng nhà kính, làm tăng nhiệt độ của trái đất. Vậy năm 2020 là năm nóng nhất từng được ghi nhận trong lịch sử loài người. Và 6 trong 7 năm nóng nhất gần đây đã xảy ra kể từ năm 2015. Mỗi ngày, 200 loài đang tuyệt chủng trên khắp thế giới. Và các nhà nghiên cứu nói rằng con số này gấp 1.000 lần tỷ lệ tự nhiên của hành tinh. Một số người gọi đây là sự kiện tuyệt chủng hàng loạt lần thứ 6 trên khắp thế giới. Và đây là một tình huống mà chúng ta chưa từng thấy kể từ thời khủng long cách đây 65 triệu năm. Vậy trong số các vấn đề khác là ô nhiễm, nhiễm bẩn. Vậy 25% số ca tử vong trên khắp thế giới là do ô nhiễm quá mức. Và mỗi năm, rác thải tìm đường vào hệ sinh thái của trái đất, gây hại cho động vật và gây ô nhiễm môi trường. 10 triệu tấn nhựa mỗi năm tìm đường vào các đại dương trên thế giới. Tiếp cận chăm sóc sức khỏe. Vậy 50% số người trên khắp thế giới, cứ 2 người thì có 1 người thiếu khả năng tiếp cận chăm sóc sức khỏe phù. Và điều này đang khiến 100 triệu người bị đẩy vào cảnh nghèo đói, cùng cực khi họ được chăm sóc sức khỏe do chi phí chăm sóc sức khỏe quá cao. Vậy chúng ta thấy một tình huống mà chúng ta có người giàu và người nghèo. Và người nghèo phải chịu khổ. Vậy không chỉ với sức khỏe mà còn thông qua nạn đói. Vậy chương trình lương thực Thế giới Liên Hợp Quốc ước tính rằng gần 9% dân số đang sống trong cảnh đói nghèo. Và có tới 2,3 tỷ người trên khắp thế giới phải chịu đựng việc tiếp cận thực phẩm vào một thời điểm nào đó trong năm. Vậy điều này dẫn chúng ta đến điều tiếp theo, đó là sự bất bình đẳng. Vậy sự bất bình đẳng luôn tồn tại, nhưng nó ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Vậy trên khắp thế giới, hơn 700 triệu người sống với mức dưới $2 một ngày. Và trên khắp thế giới cũng vậy, 40% dân số thế giới không được giáo dục chính quy. Vì vậy, họ không thể đến trường, họ không thể vào đại học, và họ không thể có được cơ hội giống như những người còn lại trong chúng ta. Đây là những vấn đề chính mà chúng ta đang phải đối mặt ngày nay với tư cách là một loài. Và đây là những thách thức thực sự của thời đại chúng ta. Và để trả lời câu hỏi ban đầu tôi đặt ra, nếu tôi có thể thay đổi một điều, tôi sẽ xây dựng các công cụ để giải quyết một số vấn đề này, để giúp mọi người giải quyết những vấn đề này. Và đây là những gì tôi đã cố gắng thực hiện với những cuộc phiêu lưu của mình trong lĩnh vực AI. Vậy hãy để tôi kể cho bạn nghe một chút về câu chuyện nền tảng của mình. Vậy tôi đã thành lập Ultralytics vài năm trước, và chúng tôi đã làm việc về các ứng dụng vật lý hạt nhân cho chính phủ US. Chúng tôi đã làm những điều thực sự thú vị như máy dò antineutrino, camera tán xạ neutron gamma. Và đây là nơi tôi thực sự bắt đầu bước vào lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Tôi đã sử dụng nó để giải quyết một số vấn đề thực sự khó khăn mà chúng tôi đang phải đối mặt để làm tốt hơn so với những gì chúng tôi có thể làm với các kỹ thuật cổ điển. Và đây là khi tôi thực sự bắt đầu nắm bắt được tiềm năng của công nghệ này. Và vì vậy, tôi luôn có STLAS theory với việc tìm hiểu mọi thứ trong vũ trụ. Và tôi muốn giúp đỡ các nỗ lực vật lý hạt để hiểu rõ hơn. Chúng tôi đã nghiên cứu máy dò antineutrino để quan sát dao động hạt.
Chúng tôi đã cố gắng xác định các loại hạt mới có thể có để cập nhật mô hình chuẩn để phù hợp hơn với thế giới như chúng ta đã đo. Và cuối cùng, điều này đã dẫn tôi đi theo con đường AI. Tôi càng tìm hiểu sâu hơn về nó, tôi càng trở nên hứng thú hơn và tôi càng thấy rằng nó có tiềm năng trong vật lý, nhưng cũng ở mọi nơi khác. Vậy ngày nay chúng ta có AI giúp ích trong tất cả các khía cạnh khác nhau của xã hội. Và tôi thực sự vui mừng được đóng một vai trò trong trò chơi này. Tôi nghĩ đây là những ngày đầu của cuộc cách mạng AI, như tôi sẽ gọi nó. Bạn có thể sử dụng phép loại suy về cách mạng công nghiệp bắt đầu từ 100 năm trước, để lan rộng hoàn toàn ra khắp thế giới và thực sự biểu hiện cần hàng thập kỷ và hàng thập kỷ. Và tôi nghĩ những người chơi trong trò chơi ngay bây giờ là những nhà thám hiểm ban đầu ở vùng biên giới của AI. Vì vậy, trên tất cả mọi thứ, tôi nghĩ mọi thứ tôi đã làm đều xuất phát từ ý tưởng giải phóng tiềm năng tích cực của AI. Và lần đầu tiên tôi thấy điều này trong vật lý hạt và tôi càng tìm hiểu sâu hơn về nó, tôi càng nhận ra nó có khả năng ứng dụng rộng rãi cho các vấn đề trong mọi lĩnh vực. Vì vậy tôi sẽ nói về một vài vấn đề khác nhau ở đây mà AI có thể giải quyết trong các phân khúc khác nhau của xã hội. Vậy Ultralytics đã phát triển trong vài năm qua. Chúng tôi hiện có khoảng 10 người. Và cốt lõi của chúng tôi tin vào một thế giới thông minh hơn. Và chúng tôi tin rằng công nghệ nhạy cảm hơn với các vấn đề xung quanh chúng ta là điều chúng tôi mong muốn. Và không chỉ vậy, chúng tôi muốn cung cấp điều này cho tất cả mọi người. Chúng tôi muốn mọi người đều được tiếp cận các công cụ AI mạnh mẽ nhất. Để sinh viên ở trường đại học hoặc thậm chí ở trường trung học hoặc thậm chí trẻ hơn có thể bắt đầu cuộc phiêu lưu phát triển các sản phẩm tuyệt vời với AI một cách dễ dàng như một nhà nghiên cứu tại các công ty hàng đầu như Google, Facebook và Amazon. Vì vậy, chúng tôi nghĩ rằng các vấn đề của ngày hôm nay có thể được giải quyết tốt nhất bằng các công cụ của ngày mai mà chúng tôi đang phát triển ngay bây giờ. Vì vậy, để hiểu rõ hơn về YOLO, chúng tôi có một video ở đây. Vậy YOLO về cơ bản là một mạng neuron tích chập, có nghĩa là nó chấp nhận một hình ảnh hoặc một video, nó quét qua nó, và nó xác định các đối tượng và hành động trong video hoặc trong hình ảnh. Vậy thực sự có một ứng dụng mà bạn có thể tự mình thử. Bạn có thể tải xuống ứng dụng này trong một vài giây và có YOLO chạy trên lòng bàn tay của bạn. Vậy YOLO đủ nhẹ và đủ nhanh để nó hoạt động trên các thiết bị Geneleta như iPhone và thậm chí các thiết bị có công suất thấp hơn. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ nói về một số trường hợp sử dụng cho YOLO có thể được sử dụng để giải quyết các vấn đề trên toàn thế giới ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Vậy trong lĩnh vực y tế, điển hình là bạn có các quốc gia giàu có như Hoa Kỳ có hệ thống chăm sóc sức khỏe tư nhân. Và sau đó bạn có các quốc gia, chủ yếu ở châu Âu, có hệ thống chăm sóc sức khỏe xã hội. Nhưng trong cả hai trường hợp, áp lực lên hệ thống đến từ bệnh nhân, và sau đó bệnh nhân yêu cầu các thủ thuật, phân tích, và sau đó nguồn lực hạn chế về các chuyên gia y tế. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thể sử dụng YOLO 5 để giúp đỡ? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thể sử dụng YOLO 5, chẳng hạn, để phát hiện ung thư? Câu trả lời là chúng ta có thể. Các nhà nghiên cứu đã công bố kết quả trên các ấn phẩm được đánh giá ngang hàng thử nghiệm YOLO 5 để phát hiện ung thư vú, mang lại độ chính xác phân loại lớn hơn 96%. Vậy đây là một công cụ mà các bác sĩ có thể sử dụng ngày nay để tăng tốc độ phân tích, và ở những khu vực không có bác sĩ và thiếu nguồn lực hoặc thiếu chăm sóc sức khỏe là nổi bật nhất. Như ở các vùng nghèo hơn trên thế giới, chúng ta có thể giới thiệu các khả năng mới gần như miễn phí để người dân nhận được các chẩn đoán tự động hơn, phản hồi nhanh hơn, thời gian phản hồi tốt hơn. Vậy đây là tiềm năng để cải thiện cuộc sống của mọi người, để giúp đỡ chăm sóc sức khỏe, để cải thiện vấn đề mà thế giới đang phải đối mặt về việc thiếu khả năng tiếp cận chăm sóc sức khỏe, thiếu chăm sóc sức khỏe toàn cầu, trong khoản nợ quá mức áp đặt lên mọi người khi họ lựa chọn chăm sóc sức khỏe ở các quốc gia không có chăm sóc sức khỏe toàn cầu. Vậy sang hành tinh, chúng ta sẽ làm gì nếu chúng ta có thể, ví dụ, bắt đầu làm sạch các đại dương trên thế giới thay vì gây ô nhiễm chúng? Làm thế nào chúng ta có thể làm điều đó? Câu trả lời là ngay đây, YOLO 5.
Bạn có thể đào tạo một mô hình để phát hiện nhựa dưới nước. Bạn có thể triển khai điều này trong một tàu lặn, và bạn có thể gửi nó ra ngoài với một cánh tay robot để vớt nhựa lên. Đây không phải là khoa học viễn tưởng. Đây là sự thật có thể thực hiện được ngày nay. Có một nhóm các nhà nghiên cứu đang làm việc về điều này ngay bây giờ, và chúng tôi đang xem một video về một số kết quả ban đầu của họ. Vậy điều này thật đáng kinh ngạc. Đây là những bước chúng ta có thể thực hiện tích cực để bắt đầu đảo ngược thiệt hại mà chúng ta đã gây ra cho hệ sinh thái, để bắt đầu cải thiện chất lượng cuộc sống cho động vật biển, để thực sự bắt đầu phanh lại tình trạng ô nhiễm và lãng phí và xả thải ra các đại dương trên thế giới. Đây là điều mà chúng tôi đang tạo điều kiện, và tôi nghĩ đó là một ứng dụng tuyệt vời. Vậy nói thêm về khí hậu. Năm 2020 thực sự là một cháy rừng tồi tệ nhất thế giới. Và điều này đang xảy ra do môi trường khô hơn và cuối cùng là do biến đổi khí hậu. Vậy thông thường, cháy rừng bắt đầu bằng một tia sét và phát triển cho đến khi ai đó nhìn thấy nó. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thể triển khai các hệ thống để tự động phát hiện cháy rừng sớm hơn, liên hệ với những người ứng cứu đầu tiên và dập tắt đám cháy, và cuối cùng dập tắt nó nhanh hơn nhiều, trước khi nó ảnh hưởng đến quá nhiều động vật hoang dã, và trước khi nó có cơ hội đốt cháy rất nhiều hecta rừng và thải ra quá nhiều chất ô nhiễm vào khí quyển. Vậy đây chính xác là những gì một nhóm các nhà nghiên cứu khác đã hoàn thành. Họ đã thực hiện một nghiên cứu với một loạt các kiến trúc. Họ xác định rằng YOLO 5 tạo ra kết quả tốt nhất trong việc phát hiện cháy rừng. Họ đã triển khai nó trên máy bay không người lái và phát hiện ra các đám cháy trong thời gian thực. Vậy một lần nữa, đây không phải là điều gì đó khoa học viễn tưởng. Đây là điều gì đó đang xảy ra ngay bây giờ ngày hôm nay, mà chúng tôi đang tạo điều kiện với các công cụ mã nguồn mở tuyệt vời của mình. Vậy điều này thật tuyệt vời cho hành tinh. Tôi nghĩ nếu chúng ta cùng nhau suy nghĩ, chúng ta xây dựng các ứng dụng, tôi nghĩ chúng ta có thể đảo ngược một số thiệt hại mà chúng ta đã gây ra cho thế giới. Và tôi nghĩ chúng ta có thể bắt đầu đi trên con đường cải thiện các vấn đề mà chúng ta đã thảo luận trước đó. Nhưng còn các doanh nghiệp thì sao? Vậy chúng tôi sẽ cho bạn xem một vài ví dụ về các doanh nghiệp đã sử dụng YOLO để kiếm lợi nhuận và tiết kiệm chi phí. Vậy chúng ta có Procter & Gamble, một trong những nhà sản xuất lớn nhất thế giới về các mặt hàng gia dụng thông thường, như kem đánh răng, bàn chải đánh răng, dầu gội đầu, những thứ tương tự. Vậy Procter & Gamble đã khởi xướng một nghiên cứu về YOLO 5 vào năm ngoái. Họ đã thử nghiệm áp dụng nó vào một trong các dây chuyền lắp ráp của họ. Và họ đã sử dụng YOLO 5 để phát hiện CAC Chenisleta trên sản phẩm. Vì vậy, có lẽ cứ mỗi bàn chải đánh răng thứ 2 xuất ra có thể có một khiếm khuyết. Họ không muốn đưa nó vào các cửa hàng. Họ muốn vứt nó đi. Vậy bây giờ vấn đề là họ đang xác định CAC Chenisleta với dương tính giả. Vì vậy, họ có thể nghĩ rằng một sản phẩm có MOT Chenisleta, họ sẽ vứt nó đi. Điều này dẫn đến lãng phí cho công ty, nhiều rác thải hơn ra môi trường, và cuối cùng không ai có lợi. Vậy những gì họ tìm thấy trong nghiên cứu của họ là YOLO V5 đã cải thiện so với các hệ thống hiện có mà họ đã triển khai cho các nhà sản xuất lớn đến mức họ có thể ngoại suy mức tiết kiệm chi phí là $500 triệu mỗi năm trên toàn công ty. Vậy nếu họ áp dụng YOLO ở mọi nơi, công ty có thể tiết kiệm được $nửa tỷ mỗi năm. Vậy đây là số tiền thực sự có thể được tiết kiệm bởi YOLO V5 bởi một tập đoàn lớn. Vậy điều này không chỉ dành cho các tập đoàn lớn. Một trong những ví dụ tuyệt vời nhất mà chúng tôi có được gọi là Balin AI. Balin AI là một công ty được hậu thuẫn bởi siêu sao Manchester Kevin De Bruyne. Và anh ấy có một ứng dụng bóng đá sử dụng YOLO 5 làm cốt lõi để theo dõi phân tích cầu thủ, theo dõi bóng, theo dõi cầu thủ, theo dõi khung thành và phê bình trận đấu của bạn. Vậy nếu bạn muốn cải thiện kỹ năng bóng đá của mình, YOLO 5 có thể giúp bạn làm điều đó. Và bạn có thể tải xuống ứng dụng này ngay hôm nay trên ứng dụng cửa hàng iOS. Vậy một ví dụ tuyệt vời khác là Soit. Soit là một công ty ở Pháp và họ đầu tư vào việc giúp đỡ các cộng đồng kém may mắn, đặc biệt là các cộng đồng nông. Vậy Soit đã phát triển một dự án thí điểm với YOLO 5 mà họ đang triển khai cho các trang trại ở châu Phi.
Năm nay họ dự đoán họ sẽ có thể giúp đỡ 35.000 nông dân quy mô nhỏ ở châu Phi, ước tính năng suất cây trồng bằng YOLO 5. Vậy bây giờ, đây là một quy trình không chắc chắn mà một nông dân phải tự làm thủ công. Và đây là điều mà YOLO V5 có thể tự động hóa, có thể loại bỏ rất nhiều khó khăn và có thể làm như vậy về cơ bản là miễn phí. Vậy họ đang triển khai YOLO V5 để giúp đỡ các cộng đồng kém may mắn. Đây là phần dành cho khía cạnh kinh doanh. Vậy tiếp theo là gì? Vậy YOLO 5 không chỉ để giải quyết các vấn đề của hành tinh và để giải quyết các vấn đề kinh doanh. Nó còn dành cho mọi người. Vì vậy, chỉ những người có sở thích cá nhân, nếu bạn là sinh viên, có thể ngay cả khi bạn chỉ là một đứa trẻ nhỏ, và bạn chỉ muốn phát triển một dự án nhỏ cho riêng mình, YOLO 5 cũng có thể áp dụng cho bạn. Vậy nếu bạn muốn phát triển, chẳng hạn, một máy dò mặt nạ hoặc máy dò đồ chơi, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Chỉ cần tải lên bộ dữ liệu, đào tạo mô hình của bạn, và triển khai nó, và bạn sẽ sử dụng AI tiên tiến, nhanh nhất thế giới trong vài giây, trong vòng vài giờ, để phát triển các dự án tuyệt vời, các công cụ tuyệt vời, để đạt được kết quả tuyệt vời, và để gây ấn tượng với tất cả bạn bè của bạn. Vậy để kết luận, YOLO 5 bằng số liệu. Vậy chúng tôi đã ra mắt khoảng 1 năm rưỡi trước, và trong khoảng thời gian đó, chúng tôi đã tích lũy được một lượng lớn người dùng, người theo dõi, và số liệu thống kê đáng kinh ngạc. Vậy trên GitHub, chúng tôi đã nhận được khoảng 30.000 sao. Điều này thật đáng kinh ngạc đối với một công ty khởi nghiệp trong vòng một vài năm. Chúng tôi có hơn 100.000 người dùng hàng ngày cho YOLO 5, và chúng tôi có 1 triệu lượt xem trên các công cụ của mình mỗi tháng. Vậy mọi người rất hào hứng với YOLO. Họ đang nghe từ bạn bè của họ. Họ đang xem các ví dụ được đăng trên LinkedIn và Twitter, và họ muốn xem tất cả sự phấn khích là về cái gì. Vậy điều này so sánh như thế nào trong bối cảnh có rất nhiều công ty lớn làm việc về AI. Vậy các công ty như Google, chẳng hạn, đã đầu tư rất nhiều và tiếp tục đầu tư rất nhiều vào các công cụ AI. Google, chẳng hạn, đã mua lại DeepMind vài năm trước. Microsoft cũng đã mua lại OpenAI. Và các công ty khác như Amazon, Apple, Netflix, và ở Trung Quốc cũng có Baidu và Tencent đều thấy giá trị và tiềm năng trong AI. Và họ đang đầu tư mạnh vào các nhóm nội bộ của riêng mình. Và một trong những câu hỏi chính mà chúng tôi thường được hỏi là chúng tôi so sánh với họ như thế nào? Rất nhiều người coi các công ty này là những công ty dẫn đầu trong lĩnh vực này. Vậy những gì chúng tôi đang xem xét là các dữ kiện. Vậy trong số tất cả người dùng công cụ AI mã nguồn mở, bạn có thể thấy cách chúng tôi so sánh với Facebook ở đây, Baidu, và một số công ty chơi trong nhóm FAAND khác. Vậy so với Facebook, công ty dẫn đầu ở đây, chúng tôi phổ biến hơn khoảng 5 lần mỗi ngày. Và so với những công ty chơi khác như Google và Apple, chúng tôi phổ biến hơn gần 10 lần. Vậy bất chấp rất nhiều lời lẽ hoa mỹ từ các công ty lớn về khoản đầu tư của họ vào AI, sự thay đổi mà họ muốn thấy, cuối cùng họ vẫn giữ rất nhiều công nghệ khép kín, riêng tư, và để sử dụng nội bộ hoặc để sử dụng cho sản phẩm. Vậy chúng tôi quan tâm đến việc giúp mọi người giúp thế giới. Vậy đây không phải là điều gì đó mà chúng tôi muốn đóng cửa, mà chúng tôi muốn thương mại hóa theo nghĩa có lợi. Các giá trị chính của chúng tôi là giúp đỡ xã hội, trao quyền thay đổi và cho phép mọi người có quyền truy cập vào cùng một công cụ. Vậy làm thế nào để chúng tôi làm điều này tốt hơn nữa so với những gì chúng tôi đang làm ngày hôm nay là câu hỏi đương nhiên. Vậy cá nhân tôi, kể từ khi bắt đầu phát triển YOLO 5, tôi đã cố gắng làm cho nó đơn giản nhất có thể. Tôi đã cố gắng loại bỏ từng điểm khó khăn mà nhà phát triển sẽ gặp phải khi họ bắt đầu đào tạo AI và triển khai nó. Và nó đã đạt đến điểm mà bây giờ khá dễ sử dụng, nhưng nó có thể còn dễ dàng hơn nữa. Có rất nhiều người trên khắp thế giới không biết bất kỳ mã nào, không phải là nhà phát triển, và chúng tôi muốn họ cũng có quyền truy cập vào các công cụ mạnh mẽ nhất. Và đây là những gì Ultralytics Hub hướng tới. Vậy hôm nay chúng tôi đang ra mắt phiên bản miễn phí của công cụ mạnh mẽ nhất của chúng tôi có tên Ultralytics Hub. Và Hub là gì? Hub là một nền tảng để đào tạo và triển khai các mô hình AI mà không cần bất kỳ mã nào cả. Chỉ cần một vài cú nhấp chuột vào nút. Vậy điều này hoạt động như thế nào trong thực tế? Nó chỉ là 3 bước dễ dàng. Chúng ta bắt đầu với bộ dữ liệu. Vậy mọi mô hình AI phải được đào tạo trên một bộ dữ liệu. Bạn có thể coi điều này như một học sinh đến lớp.
Họ cần đến một lớp học cụ thể. Nếu họ đến lớp vật lý, họ có thể trở thành nhà vật lý. Nếu họ đến lớp học nghệ thuật, họ sẽ trở thành một nghệ sĩ. Và YOLO cũng giống như vậy. Vì vậy, bạn cung cấp cho nó những gì bạn muốn nó học. Đây có thể là một cái gì đó như các loài động vật khác nhau. Nhựa dưới nước, cháy rừng, ung thư trong phim chụp X-quang, hoặc một cái gì đó như một chiếc xe đồ chơi. Bất cứ điều gì bạn muốn, chỉ cần đưa nó vào một bộ dữ liệu và tải nó lên hệ thống của chúng tôi. Bước thứ hai là bạn chọn một trong các mô hình YOLO 5 của chúng tôi. Vậy YOLO 5 bắt đầu nhỏ và nó đã phát triển và bây giờ mở rộng thành một họ các mô hình để nhắm mục tiêu đến mọi phân khúc của hệ sinh thái. Vậy chúng tôi có các mô hình nhỏ thực sự nhanh và chúng tôi có các mô hình lớn thực sự chính xác và mọi thứ ở giữa. Bạn có thể thử nghiệm với các loại mô hình khác nhau thực sự dễ dàng. Thứ ba là khi mô hình của bạn được đào tạo thì nó sẽ nằm trong hệ thống của chúng tôi và bạn muốn đưa nó ra thế giới thực và chúng tôi cũng giúp bạn ở đó. Chúng tôi xuất mô hình YOLO 5 của bạn sang nhiều định dạng khác nhau và chúng tôi giúp bạn đưa nó đến nơi bạn cần. Đây có thể là một ứng dụng trên cửa hàng iOS, có thể là một thiết bị Android, thậm chí có thể là phần cứng tùy chỉnh mà bạn đang nghĩ đến hoặc một giải pháp đám mây. Tất cả các kịch bản triển khai khác nhau đều được bao gồm trong Ultralytics Hub. Không chỉ vậy mà chúng tôi còn tích hợp khả năng vòng đời đầy đủ vào công cụ. Các phương pháp hay nhất cho mô hình AI không bao giờ là tuyến tính. Bạn luôn muốn khép vòng lặp trên mô hình của mình. Điều này có nghĩa là khi bạn triển khai mô hình vào thế giới thực, giả sử bạn là một đứa trẻ nhỏ và bạn phát triển máy dò xe đồ chơi của mình, thì bạn muốn xem nó hoạt động tốt ở đâu và nó gặp vấn đề ở đâu. Và trong các lĩnh vực mà nó đang gặp vấn đề, bạn muốn thu thập thêm dữ liệu để giúp đào tạo lại mô hình để bạn có thể triển khai lại nó và nhận được kết quả tốt hơn. Và đây là những gì các công ty tốt nhất trong ngành đang làm ngày nay, như Tesla với hệ thống lái tự động của họ. Và chúng tôi đang giúp mọi công ty khác trên thế giới tiếp cận cùng một công nghệ lặp đi lặp lại mạnh mẽ cho phép các mô hình AI phát triển và tiến hóa khi môi trường xung quanh chúng phát triển và tiến hóa. Điều này có nghĩa là các mô hình YOLO 5 của bạn không tĩnh. Chúng không chỉ là triển khai một lần và đào tạo một lần. Điều này có nghĩa là chúng học hỏi theo thời gian. Chúng thấy điểm yếu của mình ở đâu và chúng giải quyết những điểm yếu đó. Và vì vậy điều này mang lại cho khả năng của chúng ta một sự thúc đẩy to lớn để triển khai các mô hình không chỉ ban đầu có hiệu suất tuyệt vời, mà còn phát triển và có thể giải quyết những thứ như trôi miền. Có thể bạn đào tạo mô hình của mình ở châu Âu, bạn triển khai nó đến châu Phi và nó không hoạt động tốt. Điều này cho phép mô hình gửi thông tin trở lại và phát triển và cải thiện dựa trên nơi nó thực sự được sử dụng và nơi nó thực sự cần tạo ra sự khác biệt. Vậy cuối cùng, chúng tôi muốn mọi người đi xa hơn, suy nghĩ lớn hơn, cạnh tranh hơn, bởi vì chỉ khi đó họ mới có thể thêm giá trị cho xã hội thông qua AI. Nếu bạn phải là một chuyên gia hoặc nếu bạn phải là một lập trình viên để sử dụng AI thì điều đó không đáng. Nếu nó không đơn giản, nếu nó không trực quan, nếu nó không dễ sử dụng thì điều đó không đáng. Nếu nó không chính xác, an toàn, đáng tin cậy thì điều đó không đáng. Và nếu nó không thúc đẩy sự đổi mới thì nó cũng không đáng. Nếu nó không đóng góp vào việc xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho tất cả chúng ta thì điều đó không đáng. Và nếu nó chỉ tiếp cận được một số ít người thì điều đó không đáng, bởi vì chúng tôi nghĩ rằng tương lai thuộc về tất cả mọi người. Vậy tiếp theo cho Ultralytics, YOLO và Hub là gì? Chúng tôi có lộ trình sản phẩm, đó là tiến trình song song với các công cụ mã nguồn mở và Hub của chúng tôi. Điều này có nghĩa là chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường nghiên cứu và phát triển trên YOLO. Chúng tôi muốn đây là AI dễ sử dụng nhất, AI dễ đào tạo và triển khai nhất. Nếu trẻ em 10 tuổi đang sử dụng nó ngày hôm nay, chúng tôi muốn trẻ em 9 tuổi sử dụng nó vào năm tới. Vậy chúng tôi sẽ mở rộng đội ngũ của mình, chúng tôi sẽ tiếp tục cải thiện YOLO và chúng tôi sẽ phát triển Hub hơn nữa. Chúng tôi có các bản phát hành khác nhau được lên lịch trong suốt cả năm. Chúng tôi có phiên bản doanh nghiệp của Hub. Phiên bản này sẽ được điều chỉnh cho các tổ chức lớn với các công cụ đặc biệt chỉ dành cho. Và chúng tôi sẽ luôn có phiên bản miễn phí để mọi người có thể tiếp cận các công cụ mạnh mẽ nhất. Và điều này đưa chúng ta đến câu hỏi ban đầu của chúng ta. Nếu bạn có thể thay đổi thế giới, bạn sẽ làm gì? Và tôi nghĩ rằng bạn nên xem YOLO 5, xem Hub,
và suy nghĩ về loại công cụ tuyệt vời nào bạn có thể xây dựng với chúng, loại tác động nào đến xã hội bạn có thể có. Tôi là Glenn và cảm ơn bạn đã dành thời gian.